Đêm 30 Tết, tôi ngồi một mình xem gala xuân, bỗng điện thoại reo lên. Tôi khựng lại. Vừa bắt máy, một tràng tiếng rè rè nhiễu điện vang lên, rồi là giọng của mẹ. Xuân Xuân, mẹ sắp về đến nhà rồi. Tôi cứng người, lạnh toát cả tay. Ánh mắt khẽ liếc lên bàn thờ, trên đó là di ảnh của mẹ và anh tôi. Rõ ràng họ đã chết trên đường về quê ăn Tết, chiếc xe rơi xuống vực, không ai sống sót, mà hôm nay là đúng 7 ngày sau. Tôi giật mình nhìn ra cửa sắt. Ai đó đang gõ cửa, nôn nóng lạ. Xuân Xuân, mau mở cửa đi con. Tôi chết lặng, nhìn chằm chằm cánh cửa, thấy tôi không mở. Tiếng gõ càng lúc càng dữ dội, là giọng mẹ thúc giục, lẫn trong tiếng gió rít rợn người, nghe trầm và quái dị. Xuân Xuân, con không muốn đón Tết với mẹ à? Nghe tới đó, mắt tôi nhòe đi. Sao lại không muốn chứ? Từ khi họ mất, tôi như bị cả thế giới bỏ rơi. Tôi chỉ ước được gặp họ một lần thôi. Tôi mở cửa, gió lạnh ùa thốc vào, lạnh buốt đến run người. Tôi vội ngẩng lên nhìn mẹ và anh. Hai người đứng đó, mặt trắng bệch, tay còn xách đầy đồ Tết. Mẹ khẽ nhấc tay, động tác cứng đờ, bước vào nhà. Anh tôi trông còn kỳ lạ hơn, cử động như người máy rỉ sét, hay đúng hơn như xác đã cứng lại. Việc đầu tiên họ làm sau khi đặt đồ xuống là nhìn về chỗ đặt ảnh thờ. Nơi đó trống trơn, cả hai cùng nở nụ cười méo mó, rợn người. Tôi rùng mình, không dám nhìn thẳng vào họ, nhưng khóe mắt vẫn thấy gương mặt quen thuộc của mẹ. Tôi không kìm được, lao tới ôm chầm lấy bà. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Tôi siết chặt hơn, không muốn buông. Thân thể mẹ cứng đờ, lạnh ngắt. Bà khẽ phát ra một tiếng rên nghè nghẹt. Bà đẩy tôi ra, giọng khàn khàn, để mẹ phải chuẩn bị bữa Tết rồi. Mẹ hấp tấp bước vào bếp, động tác cứng ngắc. Trong phòng chỉ còn tôi và anh. Tôi quay sang, thoáng thấy gương mặt u tối của anh. Anh có gì đó rất lạ. Cổ anh gập xuống một cách quái dị, hai chân cứ nhón lên khỏi đất. Tôi buột miệng hỏi, anh, sao anh lại đi nhón chân thế? Khóe miệng anh nứt ra tới tận mang tai. Anh khẽ lướt tới, bước chân nhẹ bẫng, giọng khàn và lạnh buốt. Thế em nghĩ tại sao anh lại đi nhón chân? Tôi co rúm người lại trên ghế, gần như bật khóc. Anh bước tới, càng lúc càng ép gần, tôi vào góc ghế sofa. Bỗng, cửa bếp bật mở. Mẹ cầm muôi đứng đó, ánh mắt u tối, trừng trừng. Tôi và anh cùng hoảng hốt hét lên, không liên quan đến con. Mắt mẹ chậm rãi liếc sang anh, giọng lạnh tanh. Vào đây, nhổ lông gà cho mẹ. Anh lườm tôi một cái sắc lẹm. Cánh cửa bếp đóng sập lại, bên trong vang lên tiếng đập mạnh, kèm tiếng rên nghè nghẹt của anh. Tim tôi thắt lại. Tôi khẽ bước đến, áp tai vào cánh cửa. Nghe tiếng mẹ hạ giọng thì thào, đừng quên, chúng ta đến đây để làm không gì? Được để nó phát hiện. Cả người tôi lạnh buốt, nỗi bất an trào dâng. Họ định làm gì chứ? Tại sao tôi không được biết? Từ trong bếp, anh đáp khẽ một tiếng, vâng. 20 phút sau, anh bước ra khỏi bếp. Cổ anh đã ngay lại, gót chân cũng chạm đất rồi. Tôi đã ngồi vào sofa từ trước, giả vờ bình thản. Anh lặng lẽ ngồi xuống phía đối diện, rồi bỗng hỏi, giọng bình thản đến cái hãng mỹ phẩm em bảo thích lần trước là tên gì nhỉ? Anh mua cho em nửa tháng trước. Đó chính là hãng tôi mê nhất, ra cả bản giới hạn Tết luôn rồi. Tôi còn gọi xin anh tài trợ chút tiền. Anh trai mắng tôi một trận tơi bời, rồi cúp máy luôn. Giờ lại bảo muốn mua cho tôi, quá lạ rồi. Tôi nhìn anh đầy nghi ngờ, lão này mà bỗng tốt bụng, chắc chắn là có mưu đồ. Anh rút điện thoại ra, cười bảo, thương hiệu nào? Nói đi. Tôi ngập ngừng nhìn hắn, do dự đáp, Mạc Hương, là mẫu giới hạn Tết năm nay. Động tác gõ tìm của anh dừng lại. Anh quay sang, phiên bản Tết 2023 à? Tôi gật đầu. Thế là anh trở mặt ngay, không mua nữa. Cái gì tận 3,9 triệu cơ á? Tôi tức muốn chửi. Thì điện thoại tinh một tiếng, tiền về. Anh lạnh nhạt nói, cầm mà xài đi, mua chút gì ngon mà ăn, rồi còn thêm, quan trọng là phải vui đấy, nghe chưa? Dạ, cảm ơn anh. Tôi đáp nhỏ, lòng rối bời. Chẳng mấy chốc, mẹ mang ra đầy bàn thức ăn. Chỉ chốc lát, bàn cơm đã đầy ắp. Tôi ngồi cứng đờ, chẳng dám gắp. Mẹ cố tình đặt trước mặt tôi đĩa gà rán. Tôi lảng đi, mẹ, sao lại làm gà rán? Thịt này không phải có gì lạ chứ? Dù vui vì gặp lại người thân, tôi vẫn thấy có gì đó rất bất an. Mẹ cúi đầu, nói nhỏ, năm kia con đòi ăn, mẹ lười nên không làm cho. Năm nay mẹ bù cho con. Tôi mới sực nhớ ra, Tết năm ngoái tôi cũng đòi ăn gà rán. Mẹ bận giúp tiệc cưới nhà hàng xóm, không rảnh mà chiều tôi. Nghĩ vậy, tôi hơi thả lỏng, cười bất lực. Chút chuyện còn con vậy mà mẹ im lặng, không nói thêm lời nào. Ánh mắt vẫn cúi thấp. Anh tôi cười, nụ cười lạ. Chuyện của em, mẹ nhớ kỹ lắm đấy. Nhưng lòng tôi lại nghẹn cứng, khó thở. Tôi chợt nhớ ra, năm đó mẹ không rảnh làm gà rán cho tôi, nhưng khi anh vừa về, mẹ làm ngay món gà luộc anh thích nhất. Nướng gà thì có, gà rán thì chưa bao giờ. Tôi không muốn trách mẹ thiên vị, nhưng nghĩ lại, vẫn thấy lạnh sống lưng. Hôm nay tôi chỉ muốn ăn Tết cùng họ, dù đó là những linh hồn của họ. Tôi cúi đầu, gắp miếng gà rán lên, nước mắt rơi nhưng vẫn cố nuốt. Mẹ đưa cho tôi một ly coca, khuôn mặt bà mờ mịt, khó nhìn rõ. Uống chút đi. Tôi vừa đưa tay định nhận ly, anh tôi nắm chặt cổ tay mẹ, giọng chắc nịch, không được, nó không uống coca. Tôi ngơ ngác nhìn hai người, mẹ và anh chừng nhau, không khí căng như sắp vỡ.
Anh quay sang nhìn tôi, ánh mắt mờ tối, khó đoán, trong đó thoáng qua cả đe dọa. Anh đặt trước mặt tôi ly cam. Em thích nước cam hơn mà. Mẹ bỗng đập bàn, hét, không được. Tôi giật thót, tim đập loạn, hốt hoảng đứng bật dậy, làm đổ cả coca lẫn nước cam, chất lỏng văng tung tóe. Tôi vội cúi xuống nhặt cốc, thì thấy dưới đáy ly rỉ ra một lớp tro đen xì. Đó là cái gì vậy? Tôi chết lặng. Trên đầu vang lên hai giọng nói cùng lúc, Xuân Xuân, con vừa thấy gì thế? Tôi vội ngồi thẳng dậy, không dám ngẩng đầu nhìn họ. Con buồn ngủ quá. Con đi ngủ chút nhé. Anh nhìn tôi, mắt tối sầm. Còn mẹ thì dịu giọng, ngủ một lát thôi, đừng ngủ lâu quá. Hiếm khi cả nhà cùng đón Tết, bọn mẹ sẽ đợi con dậy. Tôi hoảng hốt gật đầu liên tục. Bà Đào bước vào phòng. Khi tôi khép cửa lại, ngoài phòng khách vang lên tiếng cãi nhau cố nén giọng. Tôi chui tọt vào chăn, lớp chăn dày chỉ đủ cho tôi chút cảm giác an toàn mong manh. Mẹ và anh rõ ràng đã chết vì rơi răng, vậy mà hôm nay đúng ngày Thất, tôi chẳng biết họ quay lại để làm gì. Nhưng nhớ đến 2 ly nước có thứ gì đó bên trong, rõ ràng họ không phải về để sum vầy đơn giản như thế. Tôi thật sự không biết phải làm sao nữa. Tôi chợt nhớ trong làng có một bà đồng mù rất giỏi, có lẽ tôi nên đến hỏi thử. Tôi rón rén ngồi dậy, nhẹ bước xuống giường. Mẹ và anh vẫn đang cãi nhau ngoài phòng khách. Tôi tranh thủ leo qua cửa sổ chạy ra ngoài. Gió và tuyết rít ầm ầm che lấp tiếng tôi mở cửa sổ. Tôi chạy một mạch ra khỏi nhà, đến khi dừng lại thì thở dốc. Nhà bà Long không xa, chạy độ 10 phút là tới. Bà Long ơi! Tôi gõ cửa mãi không thấy ai đáp, liền đẩy cửa bước vào rồi khựng lại. Tôi giật mình, quay đầu thì thấy bà Long đang ngồi góc nhà, đốt giấy đứng yên đó. Tôi đứng chôn chân, không dám nhúc nhích. Khóe mắt thoáng thấy trên bàn thờ là hàng tượng thần dày đặc. Mấy pho tượng ấy bình thường đều được bà phủ kín bằng vải đỏ. Lần này là lần đầu tiên tôi thấy rõ mặt họ. Một tượng cổ vẹo sang bên, đứng nhón chân trông quen đến rợn người. Tôi cảm giác tất cả ánh mắt họ đều đổ dồn về phía mình. Bà Long, tôi run rẩy gọi, vừa lắp bắp kể hết chuyện ở nhà. Bà im lặng một lúc, rồi thở dài, đừng trách mẹ với anh con. Họ đáng thương lắm. Thứ đen trong đáy ly ấy là bùa mượn mạng. Thật ra, thứ đó chẳng tốt cho ai cả. Ngực tôi chợt nhói lên. Thì ra mẹ và anh đều muốn mượn mạng tôi. Bảo sao họ lại về đúng ngày Thất. Bà Long nhìn tôi, giọng đầy ẩn ý. Nếu chính mẹ và anh con muốn mượn mạng con có cho không? Tôi òa khóc, chẳng nói nổi. Trong đầu chớp qua vô vàn ký ức. Từng lần tôi sốt cao, mẹ thức trắng đêm chăm tôi. Cả anh cắn răng bỏ học đi làm nuôi tôi học tiếp. Tôi nghẹn ngào nói, cho mẹ bao nhiêu con cũng chịu. Nhưng anh thì không, cùng lắm chỉ được một lần thôi. Bà nhao mắt, con nghĩ mình có bao nhiêu mạng mà cho. Nếu còn muốn nhà con yên ổn thì đừng uống thứ mẹ và anh con đưa. Tôi không gật đầu, tôi chỉ muốn cùng họ đón một cái Tết trọn vẹn. Ngoài kia nhà nhà rộn ràng, chỉ có nhà tôi lạnh lẽo đến rợn người. Cái cảm giác bị cả thế giới bỏ rơi ấy, tôi không muốn trải qua lần nữa. Bà Long khẽ vẫy tay, lại đây nào. Tôi khóc đến nghẹn thở, run run bước tới, càng đến gần, cảm giác bị tượng thần dõi theo càng nặng nề. Bà nắm lấy tay tôi, nhét vào lòng bàn tay tôi một ngón tay cái, giữ lấy cái này. Tối nay mẹ với anh sẽ không dám hại con đâu. Nhớ kỹ, phải đặt nó dưới gối. Đi đi, cô bé ngoan, về ăn Tết lần cuối cùng với mẹ con đi. Tôi siết chặt ngón tay trong lòng bàn tay, rồi men theo lối tắt chạy về nhà. Vừa đến cửa, tôi chợt nhớ ra, bùa mượn mạng kia đã hỏng rồi. Thế còn mẹ và anh thì sao? Chắc bà Long vẫn còn cách chứ. Tôi quay đầu, vội chạy về phía nhà bà. Đèn nhà bà vẫn sáng. Chưa kịp tới gần, đã nghe tiếng mẹ khóc nức nở. Xin bà cho con thêm 2 lá bùa mượn mạng nữa. Tôi nín thở, rón rén bước đến sát cửa, rồi ghé mắt nhìn qua khe hở, thấy bà Long rút từ ngực áo ra 2 lá bùa vàng. Sao kỳ vậy? Rõ ràng bà từng dặn tôi đừng nhận bùa của mẹ và anh, nói nó sẽ hại tôi. Thế mà giờ bà lại cho họ bùa. Tôi giữ người, lùi một bước, vô tình giẫm trúng cành cây. Ẩn dưới lớp tuyết dày rắc một tiếng khô khốc, vang lên một tiếng rạn nứt chói tai. Anh trai lập tức bật dậy khỏi ghế giữa nhà, ánh mắt sắc lạnh lia thẳng ra ngoài. Là ai? Tôi hoảng loạn quay người bỏ chạy. Người trong nhà nghe tiếng động cũng ùa ra. Tôi quá hoảng sợ, chân trượt, ngã nhào xuống đất. Muốn bật dậy chạy thì đã quá muộn. Tôi vội chui vào đống tuyết, trốn giữa lùm cây, nín thở, không nhúc, chỉ để hở đôi mắt ra ngoài. Qua khe lá, tôi thấy anh trai và mẹ. Họ đuổi đến tận lối nhỏ, đứng nhìn quanh, dò xét rồi tản ra tìm kiếm. Mẹ và anh không thấy tôi. Tôi nghe họ gọi dân làng tới giúp. Từng khuôn mặt quen thuộc lần lượt bước vào nhà bà Long. Ai nấy đều ôm một tượng thần trong tay, bước đi cứng đờ, vô hồn ra ngoài. Mẹ cầm đèn pin nói với bác hàng xóm, anh yên tâm, tôi nhất định sẽ tìm thấy nó, sẽ cho anh một lời giải thích. Chú Quách chỉ im lặng gật đầu. Tin tôi càng lúc càng siết chặt. Tại sao dân làng đều nhìn thấy mẹ và anh trai tôi, nhưng họ chẳng phải đã chết rồi sao? Sao lại tìm tôi? Mà còn liên quan gì đến chú Quách bên cạnh? Tại sao phải cho ông ấy lời giải thích? Họ đang giấu tôi điều gì? Họ muốn làm gì? Tôi nín thở, cứng người lại, mắt dán chặt lên sườn dốc phía xa. Những khuôn mặt quen thuộc ấy như thể đều bị tượng thần nhập vào. Họ nhắm mắt, lắng nghe thứ gì đó, rồi đồng loạt quay người lại, cúi đầu nhìn thẳng về phía tôi. Tôi bị phát hiện rồi. Tôi hét toáng lên, bật dậy khỏi giường. Sao tôi lại ở nhà?
Lẽ nào chỉ là mơ? Mảnh da tôi nắm chặt lúc nãy cũng biến mất. Phòng khách im lặng rợn người. Họ chẳng phải đang cãi nhau sao? Nhỏ kia ra đốt pháo hoa kìa. Giọng họ vọng lại, trầm thấp. Tôi cố trấn tĩnh lại, từ từ mở cửa bước ra. Mẹ đã đi ra ngoài, chỉ còn anh trai đứng chờ tôi ở cửa. Mặt anh tái nhợt, liếc tôi một cái rồi quay lưng nói, đi thôi, mẹ mua cho em cả đống pháo hoa nhỏ đấy. Giờ tôi chẳng còn hứng thú với pháo hoa nữa, chỉ nhớ hồi nhỏ từng mê lắm, nhưng mẹ chẳng bao giờ chịu tốn tiền mua. Tôi rụt rè bước theo sau anh. Giữa sân đặt sẵn một ống pháo lớn, mẹ đứng bên cạnh, mỉm cười vẫy tay gọi anh, con tới đốt pháo đi. Cẩn thận, đừng bắn trúng cái xuân. Vèo một tiếng, pháo bay vút lên trời, bùng nổ rực rỡ giữa bầu đêm tối. Năm mới đến rồi, ánh sáng pháo hoa soi rực cả sân. Tôi thấy mẹ và anh cùng mỉm cười, tôi chạy tới ôm chầm lấy họ. Giữa tiếng pháo nổ đùng đoàng, tôi hét lên, con đồng ý rồi, mẹ ơi, con đồng ý rồi. Tiếng pháo át cả tiếng người. Hai người họ bịt tai hỏi, con nói gì thế? Tôi hét to hơn, nhà mình. Cùng nhau ăn Tết thật vui đi, vui vẻ, đừng cãi nữa. Ngay lúc đó, cửa sân bị đập rầm rầm dữ dội. Bên ngoài có người gào thét hung hãn gọi tên mẹ và anh trai tôi, mặt họ cùng tái lại. Anh trai lao tới, chụp ngay cây sành sắt cạnh cửa. Mẹ vội đẩy tôi vào phòng, ở yên đây, không được ra ngoài. Tôi hoảng hốt túm lấy tay mẹ. Chuyện gì vậy? Mấy người đó là ai? Mẹ không trả lời, chỉ quay lại khóa trái cửa phòng tôi. Tôi đập cửa hét lên, báo công an đi, mau báo công an đi mẹ, đừng để anh ra ngoài. Không ai trả lời tôi áp tai nghe sát cửa. Mẹ bật tivi ngoài phòng khách thật to, bên ngoài hỗn loạn ầm ĩ, không rõ họ đang cãi hay đánh nhau. Chỉ lờ mờ nghe thấy hàng xóm cũng ùa ra xem, bên ngoài hình như đánh nhau rồi. Tôi cũng quyết đập cửa, xoay nắm không ai mở. Sau một tiếng thét chói tai vang lên, mọi tiếng động bỗng im bặt. Lại qua chừng 10 phút, tiếng chân mẹ và anh mỗi lúc một gần. Cuối cùng tôi cũng được mở cửa, ngẩng lên, thấy mặt anh rách mấy vết. Anh trông giận dữ lạ thường. Tóm lại là chuyện gì? Sao hai người giấu con? Anh hờ hững đáp, không có gì to tát đâu. Trước kia nhà họ Lưu muốn chiếm đất nhà mình, mẹ với anh không chịu, Tết đến mà cũng mò tới gây sự. Anh vừa nói, tôi liền nhớ ra, mảnh ruộng nhà mình bỏ không, mẹ từng cho bà góa trong thôn mượn canh tác, chỉ để giúp bà ta sống qua ngày. Anh ở nhà họ Lưu ngang nhiên chiếm luôn, nhà tôi không chịu, hai bên đã cãi nhau mấy lần. Tôi tức tối vớ cây gậy định lao ra, anh ôm chặt tôi, đừng, bình tĩnh đã, Tết nhất rồi, đừng gây chuyện, qua Tết rồi tính sổ với chúng. Nghe thế tôi mới hạ giọng, nguôi ngoai, nhưng vẫn cầu nhau một câu, cũng đâu cần nhốt em lại chứ. Mẹ khẽ gõ đầu tôi, hai nhà đánh nhau, lỡ con bị thương thì sao? Con gái gì mà cứ đòi lao vào đánh nhau thế hả? Tôi quay mặt đi, im thì anh đi rửa qua vết thương. Ba mẹ con lại ngồi trước tivi xem tiếp chương trình Tết. Mẹ và anh mỗi người ngồi một bên cạnh tôi. Lúc ấy tôi chẳng còn sợ gì nữa, chỉ thấy yên lòng lạ thường. Anh dúi vào tay tôi mấy quả quýt ngọt. Đây, sát thủ ăn quýt của nhà ta. Tôi liếc anh một cái rồi ném lại cho anh nắm kẹo. Ăn đi, đồ chó. Anh bật cười, xoa đầu tôi. Ăn nói kiểu gì thế hả? Không có lớn nhỏ gì cả. Anh im lặng giây lát rồi khẽ hỏi, hôm trước gọi điện cho anh, sao em lại khăng khăng đòi 10.000? Mẹ bên cạnh đột nhiên gắt lên, giờ nói mấy chuyện đó làm gì, không thể yên ổn ăn Tết à? Anh bất ngờ nổi nóng, lớn tiếng, không nói bây giờ thì đợi đến bao giờ? Mẹ muốn cả đời ôm tiếc nuối hả? Mẹ đỏ hoe mắt, đột ngột đứng dậy, lảng đi. Mẹ rửa ít táo cho hai đứa. Tôi chết lặng, không hiểu vì sao anh lại nổi nóng như vậy, cũng chẳng hiểu vì sao mẹ lại tránh đi. Một tuần trước, trên đường họ về nhà, tôi gọi cho anh, hỏi mượn 10.000 tệ, van nài mãi mà anh vẫn không chịu, tưởng chuyện thế là xong. Ai ngờ mẹ giật lấy điện thoại, mắng tôi một trận. Mẹ bảo tôi chẳng biết điều, chỉ biết vòi vĩnh anh trai, anh vừa bị sa thải, còn tôi lại đòi tiền. Tôi thấy vay mượn trong nhà là chuyện nhỏ thôi, nhưng mẹ cứ bênh anh ra mặt. Tôi uất ức, không kìm được, cãi lại qua điện thoại. Tôi hét lên, con đâu có ngu, nếu biết anh bị mất việc, con đã không hỏi mượn rồi. Còn nữa, mẹ nói con chỉ biết đòi, lúc anh mua nhà thiếu 50.000, con không có tiền vẫn đi vay giúp. Đến giờ con có đòi lại lần nào chưa? Sao mẹ thiên vị vậy hả? Mẹ bảo không thiên vị. Năm ngoái tôi nói thèm gà rán, mẹ không làm. Anh vừa về là mẹ luộc gà, nướng gà ngay. Trong mắt mẹ chỉ có anh thôi, chứ sinh con ra làm gì. Tôi gào xong câu đó rồi cúp máy. Không ngờ, chưa bao lâu sau, họ lại rơi xuống vực. Từ đó đến nay, tôi bị dằn vặt trong nỗi ân hận. Tôi vẫn luôn nghĩ nếu hôm đó tôi không cãi, biết đâu họ chẳng gặp nạn. Anh nhìn tôi chờ câu trả lời. Tôi nói thật lòng, anh à, nếu em biết anh em sẽ chẳng bao giờ hỏi mượn tiền đâu. Tôi liếc nhìn về phía bếp, ghi giọng, khẽ nói bên tai anh, em muốn mua cho mẹ một chiếc vòng vàng to. Anh giữ lại, ngạc nhiên, sao tự nhiên lại muốn mua vòng vàng cho mẹ? Mẹ bao năm nay cứ nhắc đến ba, bảo muốn mua cho ông một chiếc vòng vàng đôi. Đã 10 năm rồi, vẫn chưa mua. Năm nào mẹ cũng nhắc, nên em nghĩ Tết này mua cho mẹ, để mẹ vui một chút. Anh lấy điện thoại ra, hỏi tôi, cái vòng đó bao nhiêu tiền? Tôi ngập ngừng đáp nhỏ, khoảng 13.000. Mắt anh chợt ươn ướt, anh cúi đầu, nhanh tay thao tác gì đó. Đinh đong một tiếng, tài khoản Alipay của tôi báo có 20.000. Tôi sững sờ, rồi cười, cảm ơn anh hào phóng thật đó. Anh cười dịu dàng, có gì mà hào phóng, tiền anh kiếm chẳng phải để cho em với mẹ tiêu. Giờ trong tay tôi cũng có gần 3 vạn, hai anh em cùng chọn trên mạng.
Một chiếc vòng vàng đẹp hôm sau giao đến, mẹ trong bếp rất lâu mới ra, khi ra, nét mặt đã bình tĩnh lại. Bà đặt đĩa trái cây trước mặt tôi, toàn là dâu tây với xoài tôi thích. Mẹ nắm tay tôi, nghiêm giọng gọi, Xuân Xuân. Trong lòng mẹ, con với anh đều như nhau, mẹ thương cả hai như một. Tôi nhận ra rõ. Tết này mẹ liên tục bày tỏ tình thương dành cho tôi, chẳng lẽ cú điện thoại trước khi họ rơi xuống vực đã trở thành nỗi day dứt trong lòng tôi. Nhớ bà thầy Đồng từng nói, khi người chết được giải tỏa tiếc nuối, họ mới có thể yên lòng ra đi. Tôi khẽ hỏi mẹ tiếc nuối điều gì nhất? Mẹ nhìn tôi, ánh mắt vừa lưu luyến vừa xót xa. Nuối tiếc của mẹ nhiều lắm. Tôi không hỏi nữa, chỉ ôm chặt lấy mẹ. Chương trình Tết kết thúc, ba mẹ con chúng tôi ngồi chơi bài một lát. Mẹ và anh bắt đầu thấy mệt, nửa nằm nửa ngồi, lim dim trên ghế sofa. Tôi rón rén thu dọn bát đũa trên bàn, đem hết vào bếp. Khóe mắt thoáng thấy bóng mình trên cửa kính. Tôi khựng lại trong gương phản chiếu ấy, lại là một người đàn ông. Tôi sững sờ đưa tay sờ mặt mình, bóng trong kính cũng làm y hệt. Tôi quay người định gọi mẹ và anh, thì nghe tiếng ai đó leo qua hàng rào sau nhà. Tim tôi như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực, linh cảm dữ trào lên. Tôi vớ lấy con dao làm bếp, lặng lẽ nép sau cánh cửa, một đôi mắt nhìn trộm qua khung cửa sổ. Tôi nín thở sau cánh cửa. Hắn vẫn chưa phát hiện ra tôi. Tấm kính bị tháo ra từng chút một. Hắn thò nửa người vào trong tay lấp loáng một con dao dài. Tôi nhìn nghiêng gương mặt hắn, cảm giác hình như tôi đã gặp ở đâu rồi. Chắc chắn tôi biết hắn. Sáng hôm sau, ngoài ao của thôn ồn ào, một đám đông vây quanh bờ nước. Là Lưu Vượng Tài, kẻ đêm qua đột nhập nhà tôi, bị chết đuối trong ao. Nghe nói khi vớt lên mặt hắn kinh hãi tột cùng, tay vẫn nắm chặt con dao ấy. Dân làng xì xào quanh cái xác. Bác sĩ chỉ nói quả báo. Anh tôi đóng kín cổng sân, nhón chân nhìn ra ngoài tường, vẻ mặt anh lạnh như băng. Mẹ không cho tôi ra xem, kéo tôi vào bếp ăn sáng. Bữa sáng quá thịnh soạn, bánh nhân thịt và bánh đậu đỏ, nghẹn đến không trôi nổi. Mẹ vội rót ly sữa đậu cho tôi cầm lên định uống, bỗng khựng lại, đặt xuống, rồi quay người rót nước lọc. Vẻ mặt mẹ trở nên khó đoán. Cực khổ nấu sữa cho con mà không uống à? Uống đi, nhanh lên. Con không uống là mẹ buồn đấy. Tôi thấy không thể giả vờ thêm, đành quay lại nói thẳng với mẹ, hôm nay con không muốn uống sữa đậu. Sắc mặt mẹ bỗng đổi hẳn. Mẹ cầm ép tôi uống, cố nhét sữa đậu vào miệng tôi làm đổ tung tóe. Mẹ nấu rồi, đừng phí. Con nói là con không muốn uống. Trong lúc giằng co, tôi vô tình hất đổ ly sữa trong tay mẹ. Ly rơi xuống đất, từ đáy ly sữa trào ra cho đen lẫn trong sữa trắng. Mẹ nhìn chằm chằm ly sữa đổ, cảm xúc bỗng vỡ òa. Mẹ chỉ muốn nhà mình đón cái Tết yên lành thôi mà, sao con cứ cứng đầu thế hả? Chỉ cần uống hết ly sữa đấy là được. Tôi lúng túng, không biết dỗ mẹ thế nào, đành đứng sững tại chỗ. Đúng lúc ấy, ngoài sân vang lên tiếng gõ cửa. Hàng rào tới. Anh tôi gọi vọng vào, mẹ ơi. Mẹ bực bội đi ra, vừa hỏi lại mua cái gì nữa. Anh cười, em gái mua đấy, nó bảo muốn tặng mẹ chiếc vòng vàng to. Mặt mẹ lập tức biến sắc, bỗng lao đến chỗ giao hàng. Để Mạnh anh giao đi, mang về đi. Tôi không cần. Anh giao còn sững sờ, hủy đơn à chị? Mẹ hét lên trong cơn hoảng loạn. Đúng, trả hết đi, không cần gì nữa, không cần gì hết. Tôi nhìn mẹ gào khóc mà thấy nghẹn, lòng đau như siết chặt, khẽ nói, mẹ, con hiểu hết rồi. Mẹ vẫn cố giấu, quát to, hiểu cái gì, con chẳng hiểu gì cả. Đừng nói linh tinh. Tôi mỉm cười, nước mắt tuôn rơi, càng cười càng run rẩy. Năm nay là Tết 2024, đúng lời vừa dứt, sắc mặt mẹ tái nhợt, anh tôi cũng sững người. Tôi khẽ thở ra, thật ra người chết là con. Tối qua, Lưu Vượng Tài cầm dao xông vào nhà. Vừa nhìn mặt hắn, con đã nhớ ra rồi. Tết năm ngoái, lúc con xuống ga tàu, chính hắn, người chạy xe ở đó. Lưu Vượng Tài, người cùng làng với chúng ta, vì thế nên con không cảnh giác, và hắn đã ra tay. Tôi nghĩ thôi thì giúp anh ta làm ăn. Và lại Lưu Vượng Tài đón tiếp tôi niềm nở, nói năng ngọt xớt, nên tôi đã bước lên xe. Chẳng bao lâu sau, tôi gọi về nhà cuộc điện thoại cuối cùng, chính là cuộc cãi vã ấy. Trong điện thoại tôi gào lên, gần như lạc giọng, nếu không thương tôi thì sinh tôi ra làm gì. Rồi tôi khóc sướt trên xe. Lưu Vượng Tài dỗ dành được vài câu, rồi bắt đầu giở trò sàm sỡ, thậm chí còn rẽ xe vào con đường núi hẻo lánh. Tôi vùng vằng chống cự, la hét. Hắn gào lên, mày đi học xa chẳng phải cũng để người ta ngủ à? Giả vờ thanh cao cái gì? Tôi tát hắn một cái trời giáng khi hắn lao đến đánh trả, tay mất lái, xe lao thẳng vào vách núi. Dây an toàn bên ghế phụ của hắn hỏng, cú va mạnh đến mức tôi bị hất văng qua cửa sổ, rơi xuống vực sâu, còn hắn đâm vào túi khí, lăn cùng chiếc xe ra lề đường và sống sót. Đêm qua, hắn mang dao lẻn vào nhà tôi. Vỗ nhẹ vai hắn từ phía sau, hắn giật mình quay lại, và tôi nhìn thẳng vào mắt hắn. Tôi vốn đã là ma rồi, lại có thể mê hoặc người sống. Tôi nói, Lưu Vượng Tài, về nhưng cái nhà đó không phải nhà hắn tưởng, mà là cái ao sau làng. Thế nên sáng nay người ta mới vớt xác hắn lên. Khi đó, người giao hàng Bà Long Mù xông vào, tay cầm nồi nghi ngút khói. Lão chừng tôi, ngươi đã hại người rồi, ta không thể giữ ngươi nữa. Mẹ tôi chết lặng, vừa khóc vừa đập tay xuống đùi. Không được, bà đã hứa rồi cơ mà, cho chúng tôi được đón Tết cùng nhau năm nay. 3 năm chưa đủ sao? Tôi lấy 10 năm đổi cũng được. Tôi chỉ muốn ăn cùng con gái mình một cái Tết. Tên khốn đó đáng chết thật, hắn chết là đáng đời. Chuyện đó thì liên quan gì đến con gái tôi chứ? Anh tôi cũng phụ họa, giọng chắc nịch, từ sáng đến giờ em nó có ra khỏi nhà đâu, sao lại đổ cho nó được? Long bà không đáp, chỉ nhìn chân. Tôi khẽ cười, thì thầm, sao con lại hại người được? Kẻ đáng chết là hắn. Mẹ và anh sững sờ, chết lặng. Tôi nhìn họ, giọng chậm lại, nếu hắn không chết thì đêm qua người chết chính là mẹ và anh rồi. Long bà thở dài nặng nề,
Tôi quay sang nói với mẹ, mẹ ơi, mẹ ra nhận hàng đi. Mẹ vẫn cố chấp, không chịu bước ra. Anh hạ giọng khuyên, mẹ muốn em đi mà không yên lòng sao? Anh quay đi, bước ra cửa ký nhận, chỉ vài giây đã mở hộp, rút ra chiếc vòng vàng. Tôi nắm tay mẹ, đeo vòng lên cổ tay bà, mỉm cười nói, mẹ à, Giáng sinh vui vẻ nhé. Mẹ hay than là ba chưa kịp mua cho mẹ vòng vàng, nên con muốn tặng mẹ một cái. Mẹ phải vui vẻ, được không? Mẹ bật khóc nức nở, nắm chặt tay tôi không buông, muốn nói gì đó mà chỉ phát ra tiếng nấc nghẹn. Tôi nói tiếp, giọng run, mẹ, con xin lỗi, anh đã bỏ học vì con, vậy mà con chẳng làm được gì ra hồn. Mẹ òa khóc, ôm chặt tôi, nghẹn ngào, mẹ chỉ cần con bình an thôi, khỏe mạnh, an lành là đủ rồi. Con gái của mẹ, đừng đi mà, Tết này mình còn chưa ăn xong mà, chưa qua Tết mà con, đừng đi. Mẹ ôm tôi thật chặt, như muốn hòa tôi vào máu thịt mình. Tôi cảm nhận rõ thời gian của mình sắp hết. Cố mỉm cười nhìn họ, mẹ, anh à, hai người phải sống thật tốt nhé, khỏe mạnh, sống lâu trăm tuổi. Anh tôi khóc đến nghẹn, không nói nổi lời nào. Tôi ôm mẹ lần cuối, ý thức dần dần rời khỏi thân thể. Trong cơn mơ hồ, tôi thấy một bóng người, ba đến đón tôi rồi. Người thân mất ngay trước Tết là cảm giác thế nào? Em gái tôi gặp tai nạn trên đường về nhà ăn Tết, còn tôi và mẹ rất lâu vẫn chẳng thể chấp nhận nổi. Chúng tôi mơ màng lo xong tang sự, nhưng mọi thứ cứ như không thật. Tôi vẫn hay thấy như em còn ở đây, như vẫn còn sống. Mẹ vẫn nấu cơm cho ba người, dọn đủ 3 bát 3 đôi đũa. Ăn cơm còn vô thức hỏi, em con đâu rồi? Cả hai mẹ con đều không đáp. Mẹ lặng lẽ dọn bát trống đem vào bếp. Lâu lắm không bước ra, chỉ nghe trong bếp vọng ra tiếng nấc. Năm đó, nhà tôi sống trong đêm nào mẹ cũng ngồi xem ảnh của em. Một lần, tôi thấy mẹ tự tát mình liên tiếp. Tôi vội lao tới giữ tay bà, mẹ, sao mẹ lại đánh mình như thế? Mẹ bật khóc nức nở, mẹ là đồ tệ bạc, con bé thèm ăn gà rán, sao mẹ lại không làm cho nó, chỉ làm cho con, không cho nó. Nó chết rồi còn chưa kịp ăn miếng nào. Con nói xem, ngã từ vách đá xuống có đau không? Xuân Xuân của mẹ ơi, con gái mẹ nuôi như báu vật, chỉ một khắc thôi là mất rồi. Mẹ gào lên, sụp đổ. Tôi chỉ biết nuốt nước mắt dỗ bà, không biết mẹ nghe từ đâu rằng Long bà có thể gọi hồn. Bà như người mất trí, cầu xin suốt 1 năm, cuối cùng Long bà cũng đồng ý, nhưng bà ta nói rõ ràng phải đánh đổi 3 năm thọ mệnh, lấy 1 ngày hoàn hồn, giờ chỉ thiếu 1 thân xác để hồn chú. Long bà bảo mẹ đến tìm chú Quách hàng xóm, con trai ông ấy dương khí yếu, dễ bị nhập. Ban đầu tôi chẳng tin mấy chuyện này, chỉ muốn bỏ tiền ra dỗ mẹ yên lòng. Long bà dặn, hồn mới về rất mong manh, không được để em biết mình đã chết, nhưng ký ức về cái chết thì vẫn còn mơ hồ. Vì vậy, bà ta bảo hãy để em tưởng người chết là tôi và mẹ. Tôi với mẹ bày sẵn linh đường, mọi thứ đều chuẩn bị kỹ, chỉ ngồi chờ ngoài sân. Gió tuyết thấu ra, cả hai sắp cóng đến chết rồi. Mẹ cuối cùng cũng gọi được cho em. Trong máy vang lên giọng em như còn sống, y hệt, không sai, gọi hồn thành công rồi. Chúng tôi xách đồ Tết đứng trước cửa nhà, người chết trở về ăn Tết. Ai mà chẳng thấy dùng mình. Em rõ ràng bị dọa sợ cứng, không dám ngẩng lên nhìn tụi tôi. Vừa bước vào nhà, đã thấy ảnh tôi với mẹ bị gỡ xuống. Rõ là em đã giấu đi. Em đứng cách xa thật xa, vừa nhớ thương vừa hoảng hốt nhìn lại, rồi cuối cùng cũng chạy đến ôm chầm lấy mẹ. Mẹ khẽ run lên, vội đẩy em ra, chui tọt. Tôi bỗng nảy ra trò đùa ác. Cô không cổ, nhón chân đi giống hệt xác sống. Em ngốc nghếch hỏi tôi, sao anh đi kiễng chân thế? Tôi vẫn nhón chân tiến lại gần, thấy em sợ co rúm trên ghế sofa, lại tìm lại cảm giác trêu em ngày nhỏ. Kết cục bị mẹ mắng cho một trận. Ra ngoài, thấy em vẫn sợ sệt, tôi bèn ngồi sang đầu ghế bên kia, lấy điện thoại hỏi em muốn gì, tao mua cho. Em bỗng đáp, muốn bản giới hạn Tết năm nay. Tôi khựng lại. Trong tâm trí em, Tết năm nay đáng lẽ là Tết 2023, nhưng giờ đã là 2024 rồi. Món mỹ phẩm đó đã ngừng sản xuất. Tôi đành giả vờ nói không mua đâu, nhưng vẫn lén gửi em ít tiền tiêu vặt. Mẹ nấu rất nhiều món cho bữa tất niên, bà đặc biệt đặt một đĩa gà rán trước mặt em. Em ngạc nhiên tròn mắt, mẹ, sao tự nhiên biết làm gà rán thế? Mẹ khẽ nói, để bù cho năm kia. Mẹ lỡ lời, may mà em ngốc, chẳng nhận ra gì. Em chỉ cười, chuyện nhỏ thôi mà, con không để bụng đâu. Nhưng với mẹ thì không hề nhỏ, bà đã dằn vặt suốt 1 năm trời. Tôi từng thấy mẹ tự tát mình đến sưng mặt. Tôi biết mẹ từng mua bùa giữ mạng của bà Long, tôi cũng đi mua một lá. Bà ấy đốt bùa thành tro, hòa vào chai coca. Tôi bắt trước, hòa vào lon sữa hạnh nhân. Mẹ định để em gái uống coca đó, tôi ngăn lại, bà đã quá tuổi rồi. Bùa này, bà Long nói rất rõ, 3 năm đổi lấy 1 ngày sống, nếu có ai phải đổi mạng cho em thì người đó là tôi. Tôi và mẹ cãi nhau ngay trên bàn ăn, làm em sợ phát run, em đánh rơi cả ly nước. Tôi và mẹ hoảng hốt, sợ em thấy gì đó. Cả hai cùng quýt hỏi em vừa nhìn thấy gì. Em chỉ nói mệt rồi. Chúng tôi nhìn em vào phòng, đợi cửa đóng mới bắt đầu to tiếng. Tôi tức giận quát mẹ, mẹ bao nhiêu tuổi rồi mà còn thế? Đổi mạng ư? Mẹ còn bao nhiêu năm để cho đi? Mẹ kích động hét lại, nó là con tao, tao là mẹ nó, tao phải đổi cho nó. Mày cấm được, mày chen vào làm gì hả? Chúng tôi cãi đến khản giọng, không ai chịu nhường ai. Cuối cùng phát hiện em biến mất, phòng em trống trơn. Chúng tôi vội tìm đến bà Long cầu cứu, tiện thể mua thêm 2 lá bùa vay mạng. Không ngờ em đang đứng ngoài nhà, vừa thấy chúng tôi liền hoảng sợ. Và chính cú chạy đó đã gây họa lớn. Em còn đang chiếm xác thằng con nhà chú Quách bên cạnh. Tôi và mẹ gấp rút tìm người giúp, cùng đến chỗ bà Long lần nữa, mỗi người mang về một tượng thần trấn giữ. Không ngờ em lại trốn ngay dưới mắt chúng tôi. Cả hai cùng nhìn chằm chằm vào em hoảng loạn đến ngất xỉu. Tôi cõng em về nhà thì phát hiện lá bùa dán trên tay em. Chúng tôi mang bùa đến gặp bà Long.
bị tôi và mẹ ép hỏi tới cùng. Bà ấy mới chịu khai thật, bà không muốn chúng tôi tiếp tục dùng mạng sống nuôi em. Tấm bùa đó chính là để ngăn việc vay mạng tiếp diễn. Sau khi tôi và mẹ thề sẽ dừng lại, chỉ cần qua xong cái Tết này với em là bà Long thu lại tấm bùa phúc đó. Về đến nhà, tôi gọi em dậy cùng đi đốt pháo hoa. Pháo nổ rất đẹp, nhưng lại như một sợi dây cháy chậm. Người nhà lưu tới gây sự vì chuyện kiện tụng. Tôi và mẹ đều không dám để em nghe thấy. Tôi vội cầm quả chùy sắt chặn cửa, mẹ khóa em lại trong phòng nhỏ. Người nhà họ Lưu đứng ngoài cửa chửi bới om sòm. Tôi tức quá, đập ngất thằng cầm đầu. Cơn hỗn loạn mới chịu dừng lại. Sau đó, tôi và mẹ ngồi xem Tết cùng em. Nhân lúc mẹ còn ở đó, tôi nhắc lại chuyện trong lòng em. Tôi hỏi, hôm đó sao em lại vay 1 vạn? Mẹ giận dữ lườm tôi, nói tôi không nên nhắc lúc này. Nhưng nếu không nói, chẳng lẽ để em ôm hối hận mà chết sao? Tôi không chịu nổi cảnh ấy. Mẹ quay đi lảng tránh. Em khẽ nói với tôi, em chỉ muốn mua cho mẹ chiếc vòng vàng, nhưng em chỉ có 3.000 thôi, còn lại định nhờ anh giúp. Thực ra chuyện họ cãi nhau chẳng phải lỗi ai cả. Em đâu biết tôi vừa bị sa thải. Em vẫn là một cô gái nhỏ, có thể sống vô tư, tiêu hết tháng nào hay tháng đó. Còn tôi thì không, tôi là đàn ông duy nhất trong nhà. Tôi phải lo cho tương lai của cả nhà, phải nghĩ tới của hồi môn cho em, phải để dành vì sức khỏe mẹ ngày càng yếu, phải có chút tiền phòng khi chuyện xấu xảy ra. Dù có nhiều lý do như vậy, tôi vẫn thấy hối hận vì đã không đưa em đủ tiền, nên tôi cho em 2 vạn. Tôi nghĩ thông rồi, người thân mất đi rồi, tiền còn giữ để làm gì nữa? Tiền của tôi là để mẹ và em tiêu. Sáng hôm sau, Lưu Vượng Tài chết. Chuyện đó khiến tôi hơi sững người. Chết cũng đáng đời thôi, nhưng tôi không ngờ chính em là người làm chuyện đó. Và em đã nhớ lại tất cả rồi. Tôi biết không thể giữ em lại nữa. Trước khi em đi, tôi vội nói, hãy tự tay đeo chiếc vòng vàng cho mẹ đi. Đó là tâm nguyện của em vẫn là đứa con hiếu thảo. Cuối cùng mẹ và em cũng làm hòa. Em khẽ nói, ba đến đón con rồi. Tôi chỉ biết chân nhìn ánh mắt quen thuộc ấy tan biến dần đi. Thân xác con trai chú Quách ngã gục xuống. Tôi cố nén nước mắt, ôm chặt lấy người mẹ đang khóc đến là đi. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.